We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Trong phim Chúa tể của những chiếc nhẫn, với một loạt các diễn viên chính rất ấn tượng với đủ các chủng loài, mỗi người đều là một anh hùng của thế giới đó và cách họ cống hiến cho sự tự do của Trung Địa cũng rất là khác nhau. Bên cạnh nhân vật chính Frodo thực hiện nhiệm vụ quan trọng và nguy hiểm nhất của cuối kỷ thứ 3, đó chính là hủy chiếc nhẫn chúa của Sauron, thì ở một nơi khác cũng có một nhân vật quan trọng giữ trọng trách cứu Trung Địa bằng đôi tay của mình. Đó chính là Aragorn, vị vua tương lai của Gondor. Ông là một hy vọng khác của Gandalf khi vị pháp sư xám này tin rằng đó sẽ là một quân vương của loài người, giữ vững Gondor trước bóng tối từ Mordor. Và trên phim, chúng ta đã được nhìn thấy sự bươn trải khắp nơi của ông, từ những cống hiến thầm lặng đến những sự quả cảm chiến đấu ở bất kỳ đâu, chỉ với mục đích đó là mọi người đều được sống trong yên bình. Thế nhưng khi ở trong truyện thì Aragorn lại được miêu tả là một con người khác, có nhiều sự thay đổi với nhân vật Aragorn trên màn ảnh mà chúng ta đã từng biết. Vậy sự khác biệt này là như thế nào? Hãy cùng mình tìm hiểu về một con người mới của Aragorn, vị vua quay trở về trong nguyên tác thì sẽ ra làm sao nhé. Aragorn không phải là một anh hùng bất đắc dĩ. Sự khác biệt lớn nhất giữa hai phiên bản có thể tóm tắt được luôn chỉ ở điểm mấu chốt này. Trong khi một số cảnh được thêm vào hay một số cảnh bị loại bỏ, nhưng sự thay đổi tính cách tổng thể vẫn quá khác biệt so với nguyên tác. Aragorn trong nguyên tác khá là tự tin và sẵn sàng đảm nhận vương miện của nhà vua. Còn trong phim thì Aragorn dường như không muốn điều này một chút nào, có cảm tưởng như ông đang muốn thu mình lại và cảm thấy nghi ngờ về khả năng lãnh đạo của mình. Đây là điều mà Aragorn cực kỳ lo lắng khi đảm nhận một trọng trách to lớn, mặc dù những nhân vật quyền năng nhất của Trung Địa đã khẳng định là ông xứng đáng với điều đó. Vấn đề này trong nguyên tác là hoàn toàn ngược lại. Aragorn chưa hề nghi ngờ về khả năng của mình, thậm chí là ông còn tự tin rằng mình sẽ làm được rất tốt và đem lại bình yên cho người dân. Sự mâu thuẫn của Aragorn và Boromir là không hề tồn tại. Nhìn vào thực tế cho thấy thì hai người họ gần như là đối thủ của nhau trong vị trí quyền lực lớn nhất của Gondor. Một người là thuộc về dòng dõi hoàng gia, được quyền thừa kế ngai vị đang bỏ trống của Gondor. Một người là con trai cả của nhiếp chính vương Gondor. Nó sẽ cho ta cảm tưởng vị trí của Boromir đang cực kỳ lung lay. Và trong phim cũng đã thể hiện rõ điều này. Trong lần gặp nhau của hai người tại Rivendell, Boromir đã tuyên bố thẳng thừng rằng Gondor không cần một vị vua. Nhưng với video về Boromir mà mình đã từng phân tích thì mọi người cũng sẽ hiểu được rằng chi tiết này sẽ không thể có với một chiến binh anh dũng như Boromir được. Trong nguyên tác thì quan hệ giữa hai người họ rất là tốt, họ không ganh nhau về quyền lực mà ganh nhau vì ai sẽ có thể làm cho dân chúng Gondor ấm no hơn, điều mà cũng chính Boromir thừa nhận khi mà sắp phải ra đi. Frodo đã thực sự nói với Faramir rằng Boromir đã đối xử với Aragorn bằng danh dự của những chiến binh mang chung dòng máu Númenor. Có vẻ như xung đột mà nhà làm phim thêm thắt này vào chủ yếu là để tạo ra thêm những vòng cung thú vị cho nhân vật với những sự chuyển biến về tâm lý nhằm bồi đắp thêm cho lòng tin của Aragorn. Sẽ không có chuyện Elmi giận cá chém thớt chĩa giáo vào Aragorn. Trong lần gặp đầu tiên trên phim, chúng ta biết rằng Elmi đã bị Grima lưỡi giun hãm hại, trục xuất khỏi vương quốc. Trên đường di chuyển bảo vệ biên giới, Elmi đã khá là giận dữ và sẽ chĩa giáo vào bất kỳ kẻ lạ nào đi vào vương quốc, bao gồm cả Aragorn.
Nếu xem video về Aragorn thì mọi người sẽ thấy rằng Aragorn từng phục vụ trong quân đội của Rohan. Mặc dù ông đã ra đi trước khi Elmi được sinh ra, nhưng ông sẽ biết rõ phong tục và cách hành xử của họ. Vậy nên giữa Aragorn và Elmi sẽ không có nhiều hiềm khích, giữa hai người họ sẽ khá là thân thiện với nhau khi mà Aragorn sẽ khôn khéo không chọc giận họ. Điều đó cũng dẫn đến việc Legolas và Aragorn sẽ không tranh cãi với nhau về cái chết của những kỵ sĩ Rohan về sau tại Helm's Deep. Aragorn có những kỹ năng của tiên tộc mà phim chưa hề khai thác hết. Chúng ta được thấy rằng Aragorn tuy là một con người nhưng lại có khả năng chữa bệnh bằng quyền năng khi đã chữa bệnh cho Elwing ở phần 3 sự trở về của nhà vua. Nhưng ngoài điều đó ra thì không có thêm điều gì đặc biệt nữa cả. Lý do mà nhiều người đã so sánh sức mạnh của Aragorn với Legolas là vì Aragorn cũng gần như mạnh tương đương vậy. Với dòng máu Numeno trong người, ông có được nhiều khả năng cường hóa mạnh mẽ mà tổ tiên mình đã từng sở hữu như thể chất và tinh thần. Ông cũng có một đôi mắt tinh tường và khả năng phản xạ rất là tốt. Còn về khả năng chữa bệnh thì Aragorn thuần thục như một tiên tộc lành nghề. Lý do là vì ông được nuôi dạy bởi lãnh chúa Elrond, vậy nên kỹ năng này đã được đạt tới tầm thuần thục. Trong phim, miêu tả Aragorn là một chiến binh khá hung dữ và mạnh mẽ, nhưng vẫn bị giới hạn vì anh ta là loài người, thậm chí là còn không ở đẳng cấp của Legolas và Gimli. Trong nguyên tác thì Aragorn tỏ ra mạnh hơn nhiều và được miêu tả là người chiến đấu tốt nhất của đoàn, cũng như là một người cực kỳ giỏi trong khoản theo dấu người khác. Cảnh đội quang truy sát người dân Rohan và Aragorn cùng với các chiến binh Rohan quay lại đánh chặn là không hề có trong nguyên tác, vậy nên sẽ không có vụ Aragorn rơi xuống vách đá sau cuộc tấn công đó được. Tuy nhiên thì nó đã tạo nên một khoảnh khắc điện ảnh tuyệt vời khi Aragorn quay trở về, điều đó làm nâng cao vị thế của ông với người dân và đức vua của Rohan. Và không chỉ có cảnh đó mà còn cả cảnh Aragorn tới cánh cổng đen nữa, ông cũng không hề kết liễu cái miệng của Sauron. Thực tế thì cái miệng của Sauron đã cố gắng mặc cả với Gandalf để liên quân rời khỏi cánh cổng đen, nhưng Gandalf đã từ chối rồi hắn rút lui trở lại Mordor mà thôi. Một chi tiết cực kỳ quan trọng nữa đó chính là thanh kiếm của Aragorn. Trong phim thì tới phần 3 sự trở về của nhà vua, Elrond đã rèn lại thanh kiếm Narsil và đặt một cái tên mới đó chính là Anduin rồi mới đưa đến cho Aragorn, cũng như gợi ý tới con đường của người chết. Nhưng trong nguyên tác thì thanh kiếm đã được rèn và trao cho Aragorn trước khi hành trình của đoàn hộ nhẫn được diễn ra, có nghĩa là Aragorn đã dùng thanh kiếm này trong suốt 3 phần phim mới đúng. Đó chính là điều đã đưa Aragorn trở thành một chiến binh tài giỏi hơn rất là nhiều khi ông đã được mang thanh kiếm từng chém Sauron này trong hành trình của mình. Nhìn chung thì trong phim, Aragorn được miêu tả là một chiến binh rất có năng lực và có khả năng lãnh đạo vừa phải, khả năng lãnh đạo của ông chỉ ở mức trung bình. Bởi vì ông không chắc chắn về khả năng của chính mình, bạn bè xung quanh ông cũng nghi ngờ về khả năng lãnh đạo của ông. Không những vậy, Aragorn còn thể hiện là một người chần chừ, do dự và có chút thu mình lại với các mục tiêu. Ông từ chối di sản của Isildur, thậm chí là Aragorn còn do dự trong cả tình yêu của mình với Arwen khi mà có thêm Elwing tham gia vào cuộc tình dở dang này. Nhưng sự thực thì ông là một con người quyết đoán, không do dự bởi những quyết định của mình. Ông thể hiện là một người có ý chí kiên cường, quyết tâm thực hiện lời hứa của mình bằng bất kỳ giá nào. Bộ phim đã chưa thể hiện đúng con người của Aragorn về cả tính cách, khả năng và sức mạnh, đúng với những gì mà cụ Tolkien đã xây dựng cho vị vua trở về từ lãng quên này. Họ đã hướng Aragorn theo mô típ chung của các bộ phim, đó là từ một con người yếu đuối rồi vượt qua số phận, đi đúng với con đường đã dành cho mình rồi có được một cái kết vinh quang.
Nhưng ít ra thì sự thêm thắt này cũng không quá tệ khi mà vẫn khiến cho nhân vật Aragorn khi lên phim được nhiều người yêu mến và tin rằng ông đã thực sự xứng đáng với những điều mà ông đã phải vượt qua. Nó như một sự truyền cảm hứng tới khán giả rằng nếu cố gắng vượt qua được giới hạn của bản thân thì chúng ta sẽ tạo ra được những điều phi thường. Trong khi vốn dĩ Aragorn được xây dựng là một nhân vật xuất chúng làm sống lại các chiến thần kiệt xuất của người Númenor lưu vong. Khi mà ông được thừa hưởng mọi khả năng phi thường của tổ tiên mình, được bồi dưỡng vun đắp sức mạnh và tư tưởng bởi một lãnh chúa tiên tộc thông thái hàng đầu Trung Địa. Có một mối tình lãng mạn và mãnh liệt không kém gì tổ tiên của họ là Lúthien và Belden, được sử dụng một trong những bảo vật mạnh mẽ nhất của Trung Địa khi đó, thanh kiếm Narsil từng chém rời nhẫn chúa của Sauron. Aragorn gần như là một người nắm giữ toàn bộ số phận của thế giới, vì nếu nhẫn chúa không được tiêu hủy thì ông sẽ phải gánh vác một trọng trách vô cùng khó khăn. Là người chịu trách nhiệm cho loài người nói chung và số phận cũng như sự đổi mới của những người Númenor nói riêng, để làm được điều đó, ông cần có sức mạnh, sự khôn ngoan và tinh thần mạnh mẽ để gánh vác được trọng trách. Sẽ chả có những điều thần kỳ tới từ tiên tộc hay đội quân người chết, mà điều thần kỳ đó phải do chính ông tạo ra để cứu lấy Gondor, Rohan và cho cả Trung Địa. Một trong những điều thần kỳ mà do ông tạo ra xuất sắc nhất đó chính là cho Frodo một cơ hội để có thể băng qua cánh đồng tại Mordor một cách an toàn trên hành trình hủy nhẫn của mình. Những điều đó rõ ràng không phải tới từ việc Aragorn lên làm vua, ngồi ở cái ngai vàng đó là nhìn được ra điều này, mà đó phải là ở sẵn trong con người của ông. Đó là những điều khác biệt của nhân vật Aragorn trên hai phiên bản là trong nguyên tác và trên phim. Mình có bỏ lỡ chi tiết nào không? Hãy comment cho mình biết nhé! Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing that could challenge. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chối Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chối Nhẫn. Xin chào!